Xin chào các bạn. Tuy rằng những cái món rau câu hoặc dưa lô mình làm thì rất ít người xem, nhưng mình cũng đăng. Vì dễ làm, ăn vui miệng và nhìn đẹp mắt. Có thể bạn không có làm với đường, hoặc bạn có thể làm với đường hóa học. Hôm nay mình sẽ làm với bột agar và trái cây cùng với whipping cream. Mình không biết dịch ra sao. Bây giờ mình mời các bạn theo dõi cách làm. Mình sẽ xài 10g bột rau câu hiệu cái điện thoại telephone. Rồi mình cho vô 1 lít nước nhiệt độ phòng để ngâm cái rau câu cho nó nở ra trong vòng 30 phút. Trái cây thì mình sẽ xài 500g trái cây đủ loại, đủ màu, chua ngọt, ngọt nhiều hơn chua. Cho vô. Sau khi mà mình ngâm xong rồi thì mình bắt lên bếp, lửa trung bình, mình cho vô 150g đường. Bạn có thể không có cho đường hoặc là xài đường hóa học đối với những người bị tiểu đường. Khuấy trên bếp ở cái lửa trung bình cho đến khi nào nó tan thì thôi. Khi nó sôi lên thì mình hạ lửa xuống. Rồi mình cũng tiếp tục mình khuấy đến khi mình lấy cái vá mà nó không còn lấm tấm nữa thì rau câu đã tan hết. Mình cho vô 1 muỗng cà phê bột vani. Nếu mà nó bị bọt nổi lên mặt thì mình vớt bọt bỏ đi. Để làm màu trắng ở trên thì mình sẽ cho 120g heavy cream, whipping cream mình không biết dịch ra tiếng Việt là gì, thôi mình để đại chữ cam nha. Lúc đầu mình để 100 nhưng mà sau nó không đủ, mình thêm vô 20g nữa. Rồi rau câu mình đã để nấu xong mình để nguyên trên bếp, mình tắt lửa để lấy cái hơi ấm đó. Thì mình múc ra 240g nước rau câu vừa nấu đó, còn nóng. Mình hòa chung với lại 120g cái whipping cream đó, rồi mình khuấy nó cho nó đều lại. Khuôn thì bạn dùng khuôn nào cũng được. Mình đổ lớp đầu tiên vô để làm một lớp ở trên mặt lát mình lật ngược lại thì cái phần này là nằm ở phía trên. Mình để cho đến khi nào mà nó đóng cái ván lại thì mình bắt đầu mình sắp trái cây vô, sắp bên hông trước. Nếu bị bong bóng thì mình đâm cho nó xịt ra. Mình làm như cái hàng răng tên ở ngoài trái kiwi với lại trái strawberry, mình cắt theo cái dạng nửa vành khăn, nửa vầng trăng chứ. Khi mà mình làm mình sắp như vậy thì cái lớp rau câu nó không có đi bọc ra ở phía ngoài, bởi vì mình để cái lớp trái cây nó sát với thành khung, cho nên có thể bị chảy nước. Nếu mà các bạn không muốn chảy nước thì các bạn không có xếp nó sát với biên như vậy. Nhưng mà xếp ở biên thì cái bánh rau câu khi lấy ra nó đẹp hơn. Đó là sự chọn lựa của bạn. Bạn muốn đẹp hay là bạn muốn khỏi chảy nước. Nhưng mà mình ăn với mùa hè thì có chảy nước chút cũng không có sao. Sau khi thì mình để cái lớp nó lên rồi cái mặt mình cần nó cũng hơi cứng hơn chút xíu thì mình bắt đầu mình đổ rau câu vô, rau câu trong vô, đổ là lài từ ở trên thành xuống. Còn không thôi thì bạn lấy một cái vá bạn múc cho nó tràn ra, nó chảy xuống, chứ đừng cho nó đổ mạnh quá thì cái màu trong nó đâm xuống cái màu đục Cứ tiếp tục như vậy cho đến khi mình đổ đầy luôn. Bữa nay mình không có để tiếng Anh nữa, tại mình thấy mình để tiếng Anh mình cố gắng hết sức mình cũng chẳng ai coi, thôi nó cũng lười biếng quá luôn, thôi để toàn tiếng Việt luôn, nói tiếng Việt để tiếng Việt luôn. Với lại mình thấy khán giả của mình
cũng ít ai mà yêu cầu mình phải viết tiếng Anh á. Cũng không thấy người nước ngoài xem nữa, thôi kệ nó. Mình đổ cho nó cỡ chừng 1-2 cm rồi á, thì mình bắt đầu mình bỏ trái cây vô, bỏ xăng kẽ màu sắc với cái vị của nó. Ví dụ như một cái chua, một cái ngọt. Ví dụ như dưa hấu thì nó ngọt vừa vừa, mình bỏ chung với lại nho hơi chua chua một chút xíu, rồi xoài, rồi quýt. Trái cây thì tùy các bạn, ở trong tủ lạnh có gì thì mình lấy ra mình làm, không có bắt buộc. Nhưng mà mình thích là cái ngọt nhiều hơn cái chua. Chua quá ăn lè lưỡi, như cái trái kiwi, mấy cái hộp kiwi này á, mình chỉ cần là một trái cho một cái bánh này. Mà khi mua ở Costco nó bán luôn một cái hộp, nó cũng mấy trái à. Chua lè. Để thiệt chín thì nó chua ít, nhưng mà cái này mình để chín quá là nó ra nước á, làm dễ bị chảy nước hơn. Nếu mà kỹ á, là có thể là mình phải để khô, mình lau khô sơ, mình dùng cái giấy mình lau khô trái cây đã sắc rồi. Nhưng mà mình thấy phiền quá, ăn nước trái cây cũng ok. Bạn thấy làm cái này rất là dễ luôn, không có khó, nhưng mà cũng dễ bị hư lắm. Nếu mà ví dụ như là sữa mình không có nấu ha, cái whipping cream á mình không có nấu, nhưng mà nếu mà bạn xài nhiều quá thì cái độ lạnh của cái mình đổ xương xa nóng vô nó không có đủ nóng á, thì nó bị đông, nó không có đông mịn được. Thành ra mình thấy tỷ lệ là mình xài là 120g cái nước whipping cream đó, thì mình sẽ kết hợp với 240 nước rau câu đã nấu còn nóng này. Rồi nó cũng vừa đủ, vừa lúc với cái viền luôn. Thì khi mình để vô có nhiều khi nó bị nổi lên á, nó nhẹ hơn rau câu thì nó nổi lên, thì mình phải lấy cái chiếc đũa mình nhận nó chìm xuống. Nếu mà nó còn lỏng mình nhận nó chìm xuống thì nó nổi lên lại, thì các bạn chờ nó hơi nguội chút xíu thì mình đẩy nó xuống luôn. Đó, bây giờ nó hơi đóng váng sơ thì mình đẩy nó xuống, nó không có bị vữa đâu, cứ đẩy xuống. Đẩy rồi sửa chữa lúc này. Sau khi mà mình thấy nó chìm xuống hết rồi á, thì mình để nguội rồi cái thành á, mà nó không còn ấm nữa thì mình đem bỏ vô tủ lạnh. Bỏ vô tủ lạnh thì cỡ là chừng tiếng đồng hồ là mình thấy là nó đông cứng lại rồi. Nhưng mà để an toàn thì để luôn 2 tiếng. Cái này thì mình làm để mình đem đi tới nhà người ta, thành ra mình không có kịp mà để chụp hình. Tới nhà thì mình lấy ra mình chụp cũng vội vã lắm. Đơn giản nhưng mà ăn cũng dễ ăn. Bây giờ thì mình cũng đã làm xong rồi. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Hẹn gặp lại các bạn trong những video kế tiếp. Bye bye.